Mình đang tiến hành kiểm tra và sửa chữa cái máy này. Mình thấy cái máy này có tình trạng rất là hay và trên cái kênh của mình chưa có video dạng này, nên mình sẽ tiến hành mình quay lại quá trình sửa chữa máy này nhé. Đây là cái máy HP 240G9 dòng i3 thế hệ 12. Và cái máy này tình trạng là reverb âm thanh vẫn nhận, không có phát cái âm thanh gì hết. Điều chỉnh âm thanh vẫn được, sẽ tăng giảm volume mà vẫn được bình thường. Những cái tình trạng này mình đã làm vài video trên kênh của mình, tình trạng máy âm thanh bên laptop Dell và Asus, và hiện tại là đang con HP G9 này bị lỗi, không biết có bị tương tự như những dòng khác không. Sau khi mình đã gắn cái ổ của mình vào để mình test, đây là cái ổ M2 của mình đang test trên Win của mình để mình loại bỏ. Mình nghi ngờ là cái Windows của khách nó bị lỗi nên mình gắn cái Windows của mình vào để mình thử, và kết quả cũng vẫn như vậy, cũng không có âm thanh. Vì sao mình nói cái máy này cái tình trạng là hay nên mình quay lại liền cho cả nhà xem luôn. Nó sẽ khác những máy kia. Những máy kia là mình ghi với dắt âm thanh vẫn không ra, nhưng mà cái máy này mình ghi với dắt âm thanh. Đây, đang phát âm thanh tự lo ha. Mình sẽ rút ra nhé, không có âm thanh. Sẽ ghim vào, có âm thanh. Ban đầu mình cứ nghĩ là cái lo của cái máy lỗi, mình đã thử lo khác vào nó cũng vẫn tình trạng như vậy luôn. Vậy là nguyên nhân là bị lỗi gì? Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ra và kiểm tra và sửa chữa nhé cả nhà. Tiến hành tháo máy ra. Trước tiên mình sẽ tháo cái cục pin ra. Cái máy này cũng từ bên hãng HP trả về nha cả nhà. Và báo bị lỗi men, bên hãng báo thay men nên khách có nhu cầu sửa chữa nên gửi bên mình sửa chữa. Sẽ tháo cáp wifi ra, tháo dây cáp anten wifi ra, tháo cái lo ra. Muốn tháo nguyên men này thì bắt buộc mình phải tháo nguyên cụm màn hình này ra luôn. Nên mình tháo ốc của bát bản lề, tháo hai bên luôn. Bật cái bát bản lề lên. Tiếp đến mình sẽ tháo toàn bộ những ốc mainboard. Sẽ lấy cái lo ra, lấy jack nguồn lên, tháo cáp màn hình luôn. Nhấn nhẹ men để kiểm tra còn ốc nào không. Ở vị trí đây còn một con ốc. Mình đã hoàn toàn lấy được cái mainboard ra. Nhưng vị trí này thì đây có bông gòn đây, nên là không lẽ có sửa rồi. Rồi đây cả nhà, mình sẽ zoom cận cảnh cho cả nhà xem. Đây mình đã phát hiện đây lỗi đây, thấy không cả nhà? Bây giờ mình đã thấy được lỗi rồi. Tiên mình sẽ làm vệ sinh sạch ngay vị trí này. Này, khả năng là bị vào nước hay gì đây. Đã vệ sinh sạch sẽ. Đây là vị trí tụ. Ở đây có thể là cái cuộn dây. Ở đây là vị trí tụ và tụ. Vẫn còn chưa sạch nha cả nhà, còn dính vào đây. Bây giờ mình sẽ bật cái bao wheel lên. Còn mềm bao wheel này thì không có, mình sẽ dùng cái bao wheel tương đương là 240G8. Mình thấy nó vị trí cũng rất là giống nhau. Đây, kiểm tra đây, vị trí là con ICM thanh đây, tại U500 đây cả nhà. Giờ mình sẽ kiểm tra coi xem cái thiết kế có giống nhau không. Thiết kế chỗ này khác rồi, con dây bên cái mainboard thì nằm ngang, nhưng mà trên đây thì nó sẽ nằm xuôi. Đây vị trí 5V. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào và mình đo kiểm tra cho cả nhà xem. Chuyển về thang nguồn.
cấp nguồn vào. Sau đó mình sẽ kích nguồn. Men đã hoạt động. Đo kiểm tra cho cả nhà xem. Vị trí này 1V8 thì qua cuộn dây bên đây là 1V8. Vị trí này là 5V. Thì qua đây đáng lẽ là 5V. Cuộn dây này có vấn đề, có 2V. Đây là vị trí là cuộn dây nha cả nhà. Còn dưới đây là tụ. Cuộn dây thì mình đo đây, nó không còn thông nữa. Sẽ chuyển qua chế độ thông mạch cho nó dễ. Không thông. Cuộn dây đây thông nè. Cuộn dây này là có vấn đề. Sẵn mình kiểm tra cặp tụ này có vấn đề gì không. Không có. 15 mi. Tụ bên đây cũng là 15 mi. Giờ mình sẽ tiến hành mình thay cuộn dây này và mình sẵn hai con tụ này luôn. Mình xem hai con tụ này có thông với đường này hay không. Tụ này cũng vẫn là thông nha cả nhà. 5V đây. Có bô wheel và sẽ thông chân số mấy. Thông với chân số 39 và chân 34 là đường nguồn 5V. Vị trí chân 39 là chân này. Đây là 40 nè, giật về một chân là 39. Thông thông thông. Theo trên bô wheel thì trên đây là 5V. 5V có ký hiệu là B5V0S, nó cấp cho audio. Và qua đây qua 4 con tụ lọc này và vào chân 39 và chân 34 thì mình đã đo thông là chân 39 phải thông qua 4 cái cặp tụ này và cấp nguồn từ cuộn dây này. Bây giờ sẽ tiến hành mình thay cuộn dây này và mình sẵn thay cái con tụ này luôn. Con tụ này ngay vị trí này nãy mình thấy nó ẩm ten nhiều quá nên mình thay luôn cho an toàn. Mình tìm cuộn dây. Vị trí này có một cuộn dây, ta lấy cuộn dây này. Cái cuộn dây này có con tụ này, mình lấy con tụ này luôn. Mình sẽ bóc cái cuộn dây bên đây. Và con tụ bên đây. Nghe mùi. Cái mùi giống cà phê cả nhà ơi. Mùi cà phê còn đỡ cái mùi mà tiểu nhi đồng nó còn dữ nữa. Thò một cái là kiếm cái khẩu trang đeo không kịp. Sau nước tiểu nhi đồng là nước mắm. Những cái mùi thơm đặc trưng. Thay thế xong thì mình sẽ vệ sinh len. Đây là hai vị trí mình vừa mới thay xong. Đây là cuộn dây và đây là con tụ. Giờ mình sẽ chờ cái men bo để giảm nhiệt độ nha. Tại men bo đã giảm nhiệt độ bớt rồi. Mình sẽ cấp nguồn vào. Sau đó mình sẽ kích nguồn. Men đã kích nguồn. Giờ mình sẽ tiến hành mình đo nha. Cuộn dây mình vừa mới thay nè. Vị trí có 5V và đầu cuộn dây bên đây đã có 5V nha cả nhà. Và tụ lọc mình đo thì tất nhiên là đã có 5V rồi. Đây 5V. Đây 5V. 5V đủ. Mình đã gắn kết nối main board và màn hình tạm ở ngoài và mình có gắn cái loa và cái thiết bị sử dụng chuột ngoài của mình. Giờ mình sẽ chờ cái máy này vào trong Windows và mình sẽ thử nha, xem kết quả có thay đổi gì không. Đã vào Windows, biểu tượng lo vẫn còn. Đó. Mình nghe tiếng âm thanh nhỏ nhỏ rồi đấy. Giờ mình sẽ mở một bài nhạc nghe thử. Ok cả nhà ơi. Đây mình sẽ tắt lo rồi mình sẽ mở lên lo để cho cả nhà xem. Đây, vậy thành công nha cả nhà.
Sẵn mình sẽ thử lại cái dắt lo phía ngoài luôn xem như thế nào. Ok, đã ngắt qua tín hiệu lo nha. Rồi đã chuyển về lo bên đây. Very good. Bây giờ mình sẽ tắt máy và gắp lại máy hoàn chỉnh thôi. Vậy là thành công nha cả nhà. Cảm ơn em hãng đã từ chối nên mình mới nhận được cái máy này để mình sửa cho khách hàng. Cũng chân thành cảm ơn cả nhà đã xem video của mình. Nếu cả nhà xem video thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Mình sẽ gắp lại máy hoàn chỉnh và mình bàn giao cho khách. Ráp máy vào thôi. Gắn lại rắc nguồn. Gắn lại quạt tản nhiệt. Gắn lại bo kích nguồn. Mình sẽ vặn ốc main bo lại. Gắn lại cái pan vào. Vặn lại ốc của fan. Gắn cáp bằng phím. Cáp chuột. Đây cái lo của khách. Gắn lại vào. Gắn lại cái sắt lo. Tháo M2 của mình và gắn lại ổ M2 của khách hàng. Sẽ lấy cụm màn hình lên, đưa để vào đúng vị trí. Cáp màn hình nằm ở phía dưới thì mình đưa lại vào phía dưới. Sẵn mình gắn cái cáp vào luôn. Cáp màn hình phải gắn thật là kỹ nha cả nhà, thật là sát mới được nha. Đúng vị trí. Khóa ngàm lại. Bắt bản lề xuống. Về cáp anten wifi để đi vào đúng vị trí như ban đầu. Hạ cái bát bản lề xuống. Sẽ vặn ốc bát bản lề trước. Vị trí này là sử dụng con ốc dài gắn nhầm, sẽ mở ra gắn lại vị trí này, gắn ốc bắt bản lề vào. Vị trí này có một con ốc, ban đầu là dây cáp anten wifi nằm ở phía dưới sợi cáp này, thì mình sẽ gắn lại đúng vậy luôn, nằm phía dưới sợi cáp này. Sau đó mình sẽ gắn lại sợi cáp này để vào đúng vị trí, khóa ngàm lại, gắn cáp wifi vào, vặn ốc lại, sợi cáp anten để đúng vị trí rồi mình ấn xuống.
Còn vấn đề gì không? Nếu không còn gì thì mình gắn cục pin vào. Vặn ốc của cục pin lại. Không quên dán cái tem của mình vào. Chỉ còn một bước cuối cùng mà thôi là gắn mặt đê vào. Quặng ốc là có tiền nghe cả nhà. Cũng tùy theo con nha cả nhà, nhầm con quặng cả ngày luôn không có một xu nữa. Này bây giờ mình sẽ test lại và kiểm tra lại. Ok hết, mình sẽ báo giá cho khách hàng. Mình sẵn mình thử cái pin của khách luôn xem có vấn đề gì không. Mình sẽ báo tổng thể một lần cho dễ. Kích nguồn, sẽ cấp nguồn vào. Video đến đây xin kết thúc nha cả nhà. Bye bye cả nhà.